Tường. Mở đây nè. Đó. Thế là bí kíp ngày hôm nay đó là bộ son rất rất là đẹp của Maybelline. Bộ sưu tập màu son nút từ New York rất là đẹp. 10 màu nút tôn ấm thời thượng, chất son mềm mượt, tiêu biểu là màu đỏ gạch, hồng đất và nâu đất. Làm liền luôn hả Tường? Để coi coi sao. Màu này là màu hồng đất, rất là đẹp.